Xin chào anh em, sáng nay chủ nhật rảnh rỗi không biết làm gì thì tôi sẽ lên cho anh em một setup dành cho những loài động vật sa mạc size nhỏ. Nhưng mà chi phí lại dành cho phụ huynh học sinh Dubai. Anh em chuẩn bị nhé. Đầu tiên là về phần cứng thì chúng ta cần có, thứ nhất là background bằng vỏ gỗ. Thứ mà tôi luôn luôn lựa chọn. Số 1 nên dùng vỏ gỗ sồi nguyên tấm. Đấy, cái này là gỗ sồi thật đấy nhá, chứ không phải là gỗ hàng fake đâu nhá. Vâng, thứ hai đó là 2 bao excavator đất tạo hang chuyên dụng cho bò sát. Đó, con này cũng là thịt thò đấy. Giá thì cũng bằng 20 quát phở đấy. Tiếp theo đó là 4 bịch cát sa mạc. Cát này là cũng là cát xịn nhá, khai thác trực tiếp ở sa mạc, không có phụ gia hay là chất hóa học ở trong này đâu, hàng xịn đó. Và tiếp theo đó là một chiếc chụp đèn và đèn. Đây là đèn tôi chọn đèn siêu UV. Đèn siêu UV anh em có thể chọn là loại 80 hoặc 100W. Hàng này cũng là rất là ok này. Đây, tiếp thì phần cứng cuối cùng là một chiếc đèn RGB chuyên dùng cho thủy sinh. Con này để làm gì thì một lát nữa thì tôi sẽ review cho anh em con đèn này. Đó. Mà kích thước cái bể anh em chọn là loại 90 45 x 45 tiêu chuẩn bể hãng nhé. Về phần mềm ấy thì anh em lên chợ mua cho tôi một ít xương rồng cây thật đấy, cây thật chứ không phải cây nhựa đâu. Một ban giá thể chuyên dòng cho xương rồng và sen đá, chợ Bưởi có. Tiếp theo là một ít rễ cây và những cành lũa. Anh em có thể tìm ở trên đơn vị bán đồ thủy sinh nhé, người ta sẽ có cho anh em. Và cuối cùng không thể thiếu là 2 chiếc bát, một chiếc bát đựng nước và một chiếc bát đựng thức ăn. Thì anh em nên chọn những cái bát mà có thành cao nhé. Tại sao anh em thấy tôi hay dùng bát thủy tinh? Tại vì bát thủy tinh thì nó sẽ giúp cho con vật của chúng ta nhìn thấy được thức ăn ở bên trong, và từ đó chúng nó sẽ tìm ăn rất là tiện. Tại vì bát hãng cũng ok đấy, nhưng mà tôi không thích lắm. Anh em theo dõi kênh thì thi thoảng tôi sẽ tặng cho anh em những cái bát này. Cái này là bát tôi đặt riêng nhá, chứ không phải là mua ngoài có đâu. Anh em chịu khó theo dõi đi, đôi khi ngày đẹp trời là sẽ có phần thưởng cho anh em đấy. Còn cái bát này là bát bằng đá, tôi cũng đặt riêng, khoan khoét thủ công, khá đẹp. Và bây giờ chúng ta đi vào phần setup, bắt đầu thôi. Vâng, bây giờ đến tiết mục setup bể anh em nhé. Trước mắt là anh em cần chuẩn bị cho tôi một gọ keo silicon, và cứ chọn cái rẻ nhất mà mua. Chúng ta đầu tư quá nhiều vào cái phần cứng phần mềm kia rồi. Đây, sau khi có silicon thì anh em bắt đầu vào keo nhá. Sau khi anh em xịt keo xong thì anh em lấy những vật nặng để đè cho cái background mình ép sát xuống cái nền kính nhé. Đây, tiện thể ở đây tôi có mấy cái bao này thì đặt luôn. Sau khi lấy keo cô thì anh em mình sơ chế cái cây xương rồng tươi, cái sống nhá. Bắt đầu nhá. Anh em mua cho tôi những cái cốc nhỏ như này này. Đây là gọi là chậu cây nhá, cốc nhỏ. Thì anh em muốn đặt bao nhiêu cây thật vào thì bao nhiêu chậu thì là bấy nhiêu cây. Anh em bắt đầu đếm ướm đặt vào trước. Anh em nhìn thấy như tôi đây, tôi đặt đây là có chủ đích nhé. Sau này bên trong, phía trong cái chậu cây thì tôi sẽ tạo ra cái hang tự nhiên, để sau mình còn đắp cái đất tạo hang lên. Đó là anh em vào form nhá. Anh em nhớ bịt kỹ mấy cái cốc đặt cố định nhé. Sau này chúng ta sẽ có thể thay đổi bố cục cây theo ý mình. Sau khi form gần khô thì anh em
quét hang nhá, quét cái miệng hang to một tí, sau này cho con trưởng thành nó chui vừa. Trong khi đợi farm khô thì anh em bắt đầu sơ chế đến trồng cây xương rồng. Trong bể có bao nhiêu cốc cố định nhá, thì ở ngoài có bấy nhiêu cốc. Thì cốc ở ngoài sẽ là cốc chứa cây và nó có thoát nước, lỗ thoát nước này. Lỗ thoát nước thì anh em kiếm những cái dây như thế này thông với cả cái chậu này. Thì để sau này cái công dụng của cái dây này nó sẽ hút nước lên, nó làm ẩm cho đất trồng của anh em. Đó. Sau đó là anh em lấy giá thể trồng xương rồng đấy nhá. Anh em cố gắng nền chặt nhá, càng chặt càng tốt. Sau khi sơ chế cây thì anh em bắt đầu tiết mục là trộn đất tạo hang nhé. Đổ từ từ không bụi. Anh em cố gắng làm sao trộn cho nó chắc tay một tí nhất, đừng nhão quá. Nhão quá là sau này nó sẽ bị khe nứt rất là nhiều. Càng đặc thì khe nứt càng bé và càng đẹp. Sau khi khoan khô, anh em tỉa tót các thứ theo ý thích nhá. Tỉa gọn nó vào cái bố cục, cố gắng tỉa gọn vào bố cục để sau này còn đắp cái đất tạo hang này cho đẹp, ưu tiên diện tích sinh hoạt cho con pet của mình. Sau khi đã đốt ao xong thì anh em cố gắng dùng một miếng bùi nhùi này để anh em dặm cho đúng theo cái màu gọi là màu sa mạc ấy. Sau khi dặm nền sa mạc rồi thì anh em còn có đoạn cuối là vệ sinh các mép cho nó chuyên nghiệp. Giấy ăn nước anh em nhá, giấy ăn nước. Ok. Sau khi dặm bố cục thì anh em bắt đầu vào cây nhá, vào rễ cây nhá. Bắt đầu vào xếp tự do, mà làm sao xếp thoáng nhất có thể anh em nhá. Sau khi vào rễ cây xong thì bước cuối cùng anh em gần cuối cùng thôi, anh em vào cây nhé, vào cây còn lại bị tếu này. Bước này là bước cũng gần cuối cùng, vào đất chảy nền, cát chảy nền, cát sa mạc anh em nhá. Cuối cùng này em đổ cát vào chân những chậu của xương rồng mình đã bỏ vào đây nhá. Tiếp theo là tiết mục dàn cát. Anh em biết cái mút được từ dàn cát không, thừa Mỹ về đấy. Và đây là bước cuối cùng, đặt bát nước vào trong bể. Còn cái bát ăn bằng thủy tinh thì lúc nào ăn thì cho nó ăn thôi nhá, cái đấy thì thôi không phải nói thêm. Đấy. Ok. Xin lỗi anh em, đây mới là bước cuối cùng, lắc đèn. Anh em biết tại sao tôi lại để cái có một khoảng không trống ở đây không? Chỗ này sau là khi mình đánh cái đèn siêu UV này thì nó sẽ vào đây nó sưởi này. Chắc chắn chúng nó sẽ vào đây cho nó sưởi luôn. Cá với anh em luôn. Rồi, bật đèn test em ơi.
chất như cục đất. Tôi nói thêm cho anh em về cây đèn. Như tôi đã nói lúc trước ấy, thì cái đèn này cây đèn RGB nhá, chuyên dùng cho thủy sinh của hãng Wick, cũng hơi chua đấy, khoảng tầm 40 bát phở. Mục đích của nó là gì? Là dùng ánh sáng của nó để nuôi những cây xương rồng của chúng ta này. Vì cây xương rồng là xương rồng thật nhé, thế nên là phải cần ánh sáng ánh sáng mặt trời để nuôi cây. Thêm vào nữa, đây là cây đèn sưởi siêu UV. Thì tại sao lại tôi lại dùng cái đèn siêu UV này? Thì cái đèn này hay cái chỗ là nó vừa tỏa nhiệt, nó lại vừa phát tia UV. Thế nên là chúng ta không cần thêm một con UVA nữa. Thế nên là dùng một con thôi là đủ. Có đông nào mà có điều kiện hơn thì chơi con Power Sun hoặc là Solar nhé. Cũng là hãng đấy, cũng ok. Nhưng mà tôi thích cái này hơn vì nó đỡ phải kê nhiều. Đó là tất cả quá trình setup cho một cháu BD phát triển từ size baby đến lúc trưởng thành. Anh em đợi tôi một vài ngày tới nhá, theo dõi để tôi đón bé về và tôi sẽ review cho anh em tất cả những quy trình chuẩn để anh em nuôi một bé từ lúc baby đến lúc trưởng thành và sinh sản. Xin chào anh em. Đây là một bé rồng Úc. Hôm trước tôi vừa đi xin được. Tôi khuyên anh em nên chọn những bé size chung như này nhá, sẽ luôn là như thế. Tại vì nếu mà baby thì anh em rất là khó nuôi. Loài gì cũng thế rồi, baby phải có kinh nghiệm. Nó khó với anh em nhưng nó dễ với tôi. Tôi sẽ review cho anh em toàn bộ quá trình nuôi từ lúc bé đến lúc trưởng thành, sinh sản và ra những lứa baby đầu tiên. Anh em đợi tôi nhá. Rồng Úc ngoài tự nhiên chỉ được tìm thấy ở những vùng trũng trúc và phía đông nam nước Úc. Chúng sẽ sống ở các sa mạc hoặc là bán sa mạc trong các bụi cây rậm. Buổi sáng từ là 45 độ. 45 độ nhá, sa mạc ấy, nóng thấy mẹ luôn. Nhưng mà buổi tối thì lại có cái nhiệt độ nó xuống hơi thấp, là từ 15 đến 18 độ, rất là hài. Thế nên là khi anh em nuôi trong chuồng nhân tạo ấy, như hôm trước tôi đã review rồi, thì em cần một cái đèn. Cái đèn này đèn giả ánh sáng mặt trời. Cái đèn này nó có tác dụng thứ nhất là tạo điểm nhiệt này, thứ hai là tạo sinh tia UV. Bọn này cần ánh sáng mặt trời để tiêu hóa thức ăn này, tổng hợp vitamin và canxi cho xương chắc khỏe. Đó, nó không như gecko nhá. Gecko thì không cần tia UV nhưng mà bọn này lại cần rất là nhiều. Thì bình thường nếu mà tôi rảnh thì một tuần tôi sẽ tắm nắng cho em nó khoảng 2 buổi. Tắm nắng vào lúc 8 giờ đến 10 giờ là đẹp nhất. Đấy, lúc đấy thì tôi cũng tổng hợp được canxi và nó cũng tổng hợp được canxi. Vì sao chúng ta nên nuôi một em rồng Úc làm pet? Thì thứ nhất là cái độ thân thiện, độ tương tác với con người nó rất là nền nã. Và cái độ tuổi ở size này ấy là cái độ tuổi dễ thuần nhất mà tôi khuyên anh em nên bắt size chung nhá, khoảng tầm 22 đến 25 cm. Đừng bắt bé quá khó nuôi. Rồng Úc có thể nuôi được trong một gia đình nhiều trẻ nhỏ. Chúng cũng có thể tương tác được với tất cả thành viên trong gia đình nhé. Rất hay, không cắn bậy cắn bạ bao giờ luôn. Thêm một điều nữa là trong cách chăm sóc nuôi nhốt thì thực phẩm và dinh dưỡng của rồng Úc chủ yếu là sâu, dế và rau. Đấy. Trong giai đoạn còn bé như thế này thì chúng ta nên cung cấp cho nó một cái lượng protein là sâu dế khoảng 70% và 30% rau xanh. Rau xanh là rau muống này, rau cải này, rau xà lách này. Rau gì mềm anh em ăn được thì nó cũng ăn được. Anh em nên huấn luyện cho nó ngay từ bé. Nhưng mà đến giai đoạn trưởng thành sau khoảng 8 tháng đến 1 năm thì chúng ta lại thay đổi khẩu phần ăn ngược lại. Có nghĩa là lúc đó thì chúng sẽ cần nhiều rau hơn và ít protein hơn là ít sâu dế đi. Đấy, ngược lại là 30 và 70. Đấy, chỉ có vậy thôi. Cái điều anh em nên chú ý điều đó. Để chăm sóc tốt cho những bé rồng Úc của chúng ta thì anh em nên dùng vitamin và canxi có D3 để chúng có thể nhanh nhẹn hoạt bát tương tác với chúng ta. Anh em nhớ nhá, có D3. Rồng Úc là một loài có tính chiếm lãnh thổ rất lớn. Nếu anh em muốn đón 2 bé về nuôi để cho chúng đỡ buồn thì anh em nên chọn, một là 2 con cái nhé, 2 con cái chỉ lắm mồm mới không được đánh nhau. 2 là anh em chọn được một cái để sau này chúng có thể sinh sản chúng ta những bé baby cho lứa tiếp theo. Đấy nha anh em nhớ nhá. 1 là 2 cái và 2 là 1 đực 1 cái. Nếu em chọn 2 đực chúng có đánh nhau đến chết luôn nhá.
Anh em nhớ đánh nhau đến chết. Bọn này tính lãnh thổ rất cao nhá. Sẵn trên đây thì tôi cũng có em giống Úc đạt đến tuổi trưởng thành là 1 năm rưỡi, cũng là cái tầm tuổi có thể đẻ chúng ta những quả trứng đầu tiên. Thì tôi cũng đã liên hệ với cả anh em của tôi và mượn được một chú rồng Úc đực khá đẹp. Anh em đợi tôi nha. Đây là chú rồng Úc đực tôi đã mượn được đây, anh em thấy đẹp không? Thì công tác chuẩn bị ổ đẻ của nó anh em nhớ nhá, tôi sẽ nói duy nhất một lần này và anh em sẽ bám vào đó để làm ổ đẻ từ nước ngoài tiếp theo nhá. Chỉ có một công thức thôi. Anh em chuẩn bị cho tôi đây gọi là đá bọt này, tên nó là đá perlite, chuyên dùng cho trồng cây ấy. Cái này là đá là giữ nước được. Anh em kiếm cái hộp nó to hơn nó. Đây như này, cái hộp của tôi khoảng tầm 22 phân và 22 phân ngang và rộng tầm 16 phân. Thì thế là đủ cho một ổ đẻ rồi. Thì sau đó anh em sẽ kiếm một cái thùng nhựa. Sau đó anh em kiếm một thùng nhựa to. Thùng nhựa to. Ví dụ đây, thùng nhựa to. Anh em đặt cả nó cào đẻ vào. Thì anh em tạm thời nuôi nó trong cái thùng đẻ này khoảng tầm nuôi khoảng 3-4 tuần. Trước khi đó thì anh em chuẩn bị cho tôi cái ổ ấp. Ổ ấp thì cũng không khác gì ổ đẻ cả nha anh em nhá. Chỉ có khác một điều là anh em kiếm cho tôi một cái vỉ nhựa để cách ly giữa trứng với cả cái nền ấp, để tránh cái nước nó bám vào trứng sẽ gây mốc trong tương lai. Cái này quan trọng nhá. Anh em cố gắng lấy trứng nhẹ nhàng nhá. Thật nhẹ nhàng thôi. Và trứng nằm trong ổ đẻ như nào anh em lôi ra đập đúng vị trí như thế trong ổ ấp. Tránh đảo lộn nhá. Bò sát nó không giống gà đâu. Chúng ta có những quả trứng rất là to. Nó phải to gấp đôi bình thường. Cho những gì mà tôi đọc tài liệu trong sách ấy, xem tivi nhiều, to hơn. Anh em đợi tôi khoảng 60 đến 75 ngày thì tôi đem đi ấp những quả trứng này ra sản phẩm. Anh em đợi tôi nhé. Anh em lưu ý giúp tôi là nhiệt độ ấp trứng của rồng Úc nó dao động từ 28 đến 32 độ. Nhưng mà tôi sẽ chọn nhiệt độ nằm ở đoạn giữa là 30 độ. Cái hay của loài rồng Úc này là nếu anh em ấp nhiệt độ thấp, ví dụ ấp ở 28 độ, tỷ lệ nở ra cái rất là cao. Nếu anh em ấp ở nhiệt độ 32 độ thì cái tỷ lệ mà nở ra đực thì là cao hơn ra cái. Thế nên là tôi chọn mức 30 độ nằm ở giữa thì nó sẽ ra 50-50, còn tùy hên xui vào số phận. Để phục vụ cho anh em có một cái nhìn trực quan hơn, tôi đã chuẩn bị trước một đàn rồng con mới nở. Và sau đây tôi sẽ cho chúng xuống cách ly để cho các cháu có những bữa ăn đầu tiên. Anh em đợi tôi nha. Vừa rồi là toàn bộ quá trình tôi chia sẻ với anh em cách chăm sóc, nuôi dưỡng và sinh sản loài rồng Úc. Thì chung quy lại thì rồng Úc là một loài dễ nuôi, thức ăn dễ tìm, giá thành rẻ và tương tác với con người rất tốt. Thế nên tôi khuyên anh em khi mới bắt đầu thì nên chọn rồng Úc. Anh em nhớ like, share và đăng ký kênh để đón chờ những video mới của OIG Animal trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại anh em.